Yeah, morning near the Malaysia, so they fry, they fry. Cái khẩn nguyện Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thì chúng ta cấm nguyện diện Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dạ hôm nay là ngày mấy đó? Hôm nay là ngày 20 tháng 7. Mình bỏ tiền vào vùng công đức này thì ở đây họ sẽ gửi cho mình cái vòng hoa để tượng Phật bơ đánh anh tí xong rồi bơ khóc. Tay hoa chân này và chúng ta đặt cái đồng xu vào lòng tay trái, khấn nguyện tên tuổi của mình, và sau đó mình nhìn và cảm duyên với lại cái phần hoa tay nào của ngài, hoa chân nào của ngài thì chúng ta sẽ chọn cái phần đó. Có nghĩa là ở đây nó sẽ có những trường hợp mất duyên như sau. Thứ nhất, có nghĩa là duyên này là duyên ai nấy hưởng và duyên không đặt trên sự phán xét của người khác. Ví dụ như mình đang cảm duyên với chỗ khu vực này, nhưng mà người này người kia nói rằng bên đây có vẻ như là rãnh sâu hơn, dễ đặt hơn, ví dụ như thế, thì cái đó sẽ làm tâm mình dao động và mất cái duyên cho nên là khác. Cho nên mình cảm duyên và sau đó chúng ta đặt cái đồng xu này. Sau khi đã khấn nguyện xong, mình đặt trong một lần. Nếu như đồng xu đứng liền thì chúng ta có được cái may mắn mang về, có được phước mang về gia đình hết. Rồi còn lại ai có đồng xu 10 bạc không, trên mượn đi, 10 bạc trên mượn ha. Còn lại đối với người Thái, người ta sẽ chọn một cách để tìm may mắn, đó chính là họ cũng khấn nguyện. Dạ. Sau đó là họ sẽ đặt ở những vị trí không phải là lãnh gia đình hết. Dạ. Nếu như trong một lần mà đồng xu đứng luôn thì là mình có những cái may mắn định rồi chúng ta có thể làm thử đi ạ. Ở chùa thì cái này không phải đúng và sai hay là không phải là
xui mình cả, cái này là cái phước của mình thôi.